Hey, have you seen Mưa Đỏ yet? Này, cậu đã xem Mưa Đỏ chưa? Bảo yes, I watched it last weekend. It's a powerful film. Có, mình đã xem vào cuối tuần trước. Phim rất mạnh mẽ. What is it about? Anh phim nói về cái gì vậy? Bảo, it's set in 1972 during the intense Tế Bị Wốt day and night battle to defend the Quảng Trị Citadel. The story focuses on a young platoon of soldiers. Phim lấy bối cảnh năm 1972 trong trận chiến 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị. Câu chuyện xoay quanh một tiểu đội lính trẻ. And that sounds intense. Who are the main characters? Nghe căng quá, những nhân vật chính là ai? Bảo, the central character is Cường, a conservatory student who gives up studying abroad to enlist. There's also Ta, the straightforward team leader, Bing, the art student, Du, the enthusiastic high schooler, Hai, the technician, and Sen, the skilled commando. Bảo, nhân vật trung tâm là Cường, sinh viên nhạc viện từ bỏ du học để nhập ngũ. Còn có Ta, đội trưởng thẳng thắn, Bing, sinh viên hội họa, Du, học sinh cấp 3 nhiệt huyết, Hai, kỹ thuật viên và Sen, lính đặc công thiện chiến. An interesting mix. How does the film portray the war? Thật thú vị. Phim miêu tả chiến tranh như thế nào? Bảo, it contrasts the modern weaponry of the enemy, like B-52 bombers and artillery, with the guerrilla tactics of the defenders. The cinematography uses drone shots to highlight the devastation. Bảo, phim đối lập vũ khí hiện đại của kẻ địch như máy bay B-52 và pháo binh với chiến thuật du kích của người bảo vệ. Cảnh quay sử dụng flycam để làm nổi bật sự tàn phá. Anh, that sounds visually striking. Any memorable scenes? Nghe có vẻ ấn tượng. Có cảnh nào đáng nhớ không? Bảo, one scene shows soldiers crossing a river, only to be shot as soon as they reach the other side. Another poignant moment is when a soldier calls out mother before dying. Một cảnh cho thấy lính vượt sông vừa sang bờ đã bị bắn. Một khoảnh khắc xúc động khác là khi người lính gọi mẹ ơi trước khi hy sinh. That must have been emotional. Were there any controversies? Chắc hẳn rất cảm động. Có tranh cãi gì không? Bảo, yes, some veterans pointed out inaccuracies, like the portrayal of torture scenes and the unrealistic final duel. Có, một số cựu chiến binh chỉ ra những sai sót như cảnh tra tấn và trận đấu tay đôi cuối không thực tế. It's always challenging to balance historical accuracy with cinematic storytelling. Luôn khó khăn khi cân bằng giữa chính xác lịch sử và kể chuyện điện ảnh. Exactly. But overall, the film has been well received, especially among younger audiences. Bảo, chính xác. Nhưng nhìn chung phim được đón nhận tốt, đặc biệt là giới trẻ. That's encouraging. Do you think it will inspire more historical films? Thật khích lệ. Cậu nghĩ phim này sẽ truyền cảm hứng cho nhiều phim lịch sử hơn không? I hope so. Mưa Đỏ has set a high standard for storytelling and production quality. Mình hy vọng vậy. Mưa Đỏ đã đặt ra tiêu chuẩn cao về kể chuyện và chất lượng sản xuất. Anh, I'll definitely check it out. Thanks for the recommendation. Mình chắc chắn sẽ xem. Cảm ơn cậu đã giới thiệu. Thank you for watching. If you enjoyed this video, please like and subscribe to catch our upcoming videos. Wishing you a very happy day, and see you next time.